nỗi khổ không hơn bệnh khổ, một người đau liên lụy bao người. Mẹ ơi giọt lệ con rơi, vì thương nỗi khổ trong đời trả dai. Biết rằng có bệnh khổ này là do kiếp trước đã gây lỗi lầm, mọi điều cũng tại ác tâm, xui thân xui miệng hại trăm nghìn người. Dẫu là hai một người thôi, đã gieo giống ác luân hồi khổ đau, thì đành phải trả quan nào cũng là gương để răn bao nhiêu người. Nhưng xưa Phật có để lời, tội không tự tánh đổi dời do tâm, mà xưa do vọng khởi mê lầm tạo nên khoang trái này tâm hồi đầu. Quy y thể giác đức sâu, quy y thể sanh dẫn đầu muôn sinh, quy y thể tịnh an bình, phát tâm sám nguyện giữ gìn tam quy. Nay con nương đức từ bi, cuối sinh này mẹ chứng tri tâm thành, cứu người thoát khỏi bệnh tình, dắt người lên chốn quang minh tuyệt vời. Xin thương bể khổ mẹ ơi, nỗi không lời đủ than. Mẹ ơi trong cõi trần gian, sâu vào đời mạt lại càng tối tăm, xin thương bèo giác mê lầm. Thuyền từ bát nhã nghìn năm mẹ chờ, xin thương sóng mộng trên mờ, vớt người chìm nổi lên bờ thảnh thơi. Xin thương cảnh khổ mẹ ơi, Quan Âm cứu khổ không rời chúng sanh, từ bi sinh xuống phúc lành. Chúng con đồng niệm hồng danh của Ngài, Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Đại Bi.